Vâng, xin chào các bạn, tôi mình là Hoàng Minh Thiện đến từ Chơi Ca Việt Nam. Trong cái video này Thiện sẽ cập nhật tình hình tuần vừa rồi cũng như là sẽ chia sẻ những cái góc nhìn cá nhân của Thiện về tuần sắp tới. Ngày hôm nay là ngày 13 tháng 6 2021 và Thiện sẽ cập nhật cho anh chị em những cái thông tin mà có thể các bạn đã bỏ qua trong tuần vừa rồi, nó ảnh hưởng đến thị trường crypto. Bên cạnh đấy thì mình cũng lát nữa mình sẽ chia sẻ phân tích cái chart Bitcoin cũng như chart các cái altcoin khác để cho các bạn nắm được tình hình ha. Rồi các bạn hãy theo dõi kỹ cái video này nhé. Đầu tiên mình sẽ cung cấp cho bạn một số thông tin mà có thể bạn chưa biết. Đầu tiên là hiện tại thì crypto, những Bitcoin và các altcoin thì đã được cập nhật vào cái danh mục quỹ đầu tư 401k. Đây là một cái quỹ hưu trí, một cái quỹ hưu cho những người Hoa Kỳ. Đơn giản thì cái quỹ này thì chắc có thể bạn chưa biết, nhưng mà cái quỹ này là nó khá là có lợi cho những người ở Hoa Kỳ. Ví dụ như là khi mà người ta có một thu nhập cao, người ta có thể bỏ cái số tiền vào, một ít tiền vào đấy, và cái phần này nó sẽ không bị đánh thuế. Bên Hoa Kỳ thì họ sẽ bị đánh thuế rất là nhiều trong thu nhập cá nhân. Thì khi bỏ vào đây thì người ta sẽ có thể là tạm giữ cái số tiền này không bị đánh thuế, và họ sẽ sử dụng cái phần đấy mà sinh ra lợi nhuận. Thì đây là cái quỹ này thì nó rất là to bên Hoa Kỳ nhá. Thì chính cái vấn đề mà người ta trong cái quỹ này nó được đồng ý là sử dụng để đầu tư Bitcoin hay đầu tư crypto thì nó cũng là một phần nào đấy nó sẽ hỗ trợ pháp lý cho thị trường crypto và Bitcoin ha. Đây là thông tin đầu tiên, các bạn nên để ý và nắm bắt. Thông tin thứ hai có thể bạn chưa biết, nó là tuần vừa rồi thì cái tổng thống El Salvador thì ông ấy công bố là chấp nhận Bitcoin là một tiền tệ hợp pháp của đất nước, và những cái người mà muốn thanh toán Bitcoin ấy, trong cái đất nước này thì chỉ cần là giao dịch trong các công ty thì sẽ được không cần phải đóng thuế. Thì cái thông tin này là một cái thông tin mà ảnh hưởng đến thị trường crypto khá là tốt. Thời điểm đấy thì khi thông tin này ra thì giá Bitcoin tăng từ 34.000 lên 38.000. Thông tin thứ ba cũng là ở nước này luôn, thì là cái nước này cho phép là xây dựng các cái nhà máy khai thác Bitcoin ở trên miệng núi lửa. Tức là họ sử dụng cái năng lượng nhiệt của núi lửa để mà tạo ra điện năng và đá Bitcoin. Đây cũng là một cái thông tin rất là tốt cho thị trường crypto. Thông tin thứ tư mà có thể các bạn chưa biết đó chính là thông tin về Solana Labs mới huy động được là 314 triệu đô từ các quỹ đầu tư như là Alameda hay là Multicoin và A16Z. Thì đây nó huy động được tận 314 triệu đô, và cái việc huy động này được nhiều tiền như vậy thì nó cũng là một cái thông tin rất là tốt để đẩy cái giá Solana bay ngược báo từ 33 đô lên 44 đô trong cái đợt vừa rồi, trong tuần vừa rồi. Mình cũng nhắc với các bạn luôn là trong tháng 6 này là cái tháng rất là nhiều sự kiện của các cái đồng coin liên quan đến nền tảng của Solana và NFT. Thì các bạn cũng sẽ nghe các thông tin phong phanh, nghe mình nói từ lâu đúng không ạ? Thì các bạn cũng nên để ý nhé. Hiện tại thì là Solana cũng như là các cái dạng của Solana, đồng thời các cái đồng dạng như NFT thì các bạn nên để ý vì nó sẽ được bơm thổi. Và thông tin cuối cùng mà các bạn có thể chưa biết đó chính là thông tin mà trên bài Twitter của CZ đã đăng ở, thì ông ấy nói rằng là hiện tại NFT nó mới chỉ là khởi điểm bắt đầu thôi cho toàn bộ NFT bay. Thì vì vào ngày 24 tháng 6 này thì bên Binance nó sẽ ra một cái chợ NFT. Thì cái này đã được thông báo khá là lâu rồi, có thể các bạn chưa biết cái này, nhưng mà nếu bạn đã biết rồi bạn hãy cập nhật. Đây chính là một cái khởi đầu cho việc nó sẽ bơm thổi các cái đồng mà NFT. Và các bạn nếu chưa biết thì mình đã share ra một số đồng NFT có thể đầu tư được ở trên cái kênh của mình, các bạn có thể theo dõi đọc xem đấy nhé. Ok ha. Đó là mấy thông tin mà mình chia sẻ với các bạn để các bạn nắm được tình hình vừa rồi. Đây là những thông tin tốt ha. Còn thông tin xấu thì nó sẽ cứ nhai lại một số thông tin, ví dụ như là Trung Quốc cấm Bitcoin như ngày xưa, hoặc là một số thông tin xấu, ví dụ như là ông Elon Musk đăng ra một số thông tin này kia vớ vẩn. Đấy, cũng ảnh hưởng thị trường khá là nhiều. Và hiện tại thì các cái thông tin xấu và kiểu tràn lan như thế thì hiện tại đã giảm đi rồi, và bên cạnh đấy thì đã bắt đầu phục hồi một số thông tin tốt. Đây là một cái chiều hướng mà rất tốt cho trong thời điểm hiện tại. Ok, bây giờ mình sẽ phân tích cho các bạn về thị trường Bitcoin cũng như các cái giá trên chart ha. Ok, các bạn nhìn vào màn hình để mình có thể chia sẻ các bạn về cái cập nhật tình hình thị trường Bitcoin hiện tại ha. Hiện tại thì Bitcoin đang ở giá là 35.200, và cái vùng giá này nó vẫn là vùng loanh quanh. Tuần trước mình cũng có chia sẻ rồi, nó vẫn loanh quanh cái vùng này cho đến khi nào nó bứt phá được rõ ràng cái xu hướng tăng thì nó có thể test lại là vùng khoảng 42 đến 47 đúng không ạ? Trước mình có chia sẻ như vậy. Thì hiện tại thì nó vẫn chưa thể hiện một cái rõ ràng cả tuần vừa rồi đến tuần này vẫn đang là cái vùng sideways. Mấy ngày trước thì khi mà Bitcoin lên vùng 38.000 mình nghĩ nó sẽ bứt phá và có thể bay lên luôn được, nhưng mà hiện tại thì khi đang điều chỉnh tụt lại thì nó tạo cho tất cả những anh em mà đang chơi thị trường crypto cảm thấy sợ hãi hơn và cảm thấy lo lắng bất an hơn. Nhưng mà các bạn hãy yên tâm một câu chuyện là khi thị trường nó đi ngang và theo cái chiều hướng mà không tăng không giảm thì đó cũng là một cái tín hiệu rất là tích cực chứ không phải là xấu.
Hiện tại những người nào mà chưa vào hàng thì có thể cân nhắc để tìm những cái điểm vào tốt hơn. Hiện tại thì mình thấy rằng là tất cả các đồng coin liên quan đến top cũng như là NFT hay là các cái đồng nền tảng thì hiện tại đang có cái giá rất là tốt, đang có giá rất là tốt. Có thể nếu như mà Bitcoin phá được cái giá là vùng khoảng 30k thì chúng ta sẽ có thể có vùng giá sâu hơn. Nhưng mà nếu như các bạn trong danh mục đầu tư của các bạn thì mình nghĩ đây là có thể là thời điểm các bạn có thể mua thêm hàng rồi. Còn nếu tụt xuống sâu các bạn có thể mua thêm tiếp lần nữa. Nhưng mà ở đây thì đã là một cái vùng giá mua khá là đẹp. Ok ha. Bitcoin dự đoán cá nhân của mình thì trong tuần tới nó vẫn có thể là nó vẫn có thể là sẽ quay đi ngang cái vùng này, có thể vẫn cứ dao động từ khoảng tầm 31 đến 38 liên tục như vậy. Nhưng mà biên độ nó sẽ càng nhỏ lại dần nhá, chứ không phải biên độ cao lên như ngày trước là 30 đến tận 40, và hiện tại nó đang giảm dần về biên độ. Cái sợi chỉ màu đỏ mình đang vé ở trên màn hình thì đây là cái đường trendline mình vé. Nếu như mà Bitcoin đóng hẳn ở trên cái đường trendline này thì mình dự đoán nó có thể lên lại vùng 42 hoặc là 45 trước khi mà chúng ta sẽ nhìn thấy sự rõ ràng của nó sẽ bay hẳn lên cao lên trên vùng 60 hay 65 trước đó. Còn về vấn đề đây là mình phân tích về ngắn hạn thôi nhé. Còn về dài hạn thì mình vẫn tin tưởng trong năm nay Bitcoin có thể phá được cái đỉnh cũ là vùng 63 hoặc 65. Vì dựa trên phân tích cá nhân của mình và phân tích tâm lý cũng như mình quan sát cái dòng vốn đổ về thị trường crypto thì đây sẽ là một cái thời điểm khá là tốt để vào hàng trong cái vấn đề đầu tư dài hạn. Còn trong ngắn hạn để chắc chắn được rằng là Bitcoin nó sẽ giảm về tới đâu hay tăng ở đâu thật sự là quá khó để nhận biết được chắc chắn điều đấy. Hiện tại thì đang cái vùng sideways này thì các bạn hãy cân nhắc là vào thêm một ít hàng. Còn nếu như mà tụt quá sâu chúng ta vào thêm, vì trong thị trường crypto chúng ta đang xác định theo chiều hướng dài hạn. Còn ngắn hạn thì mình vẫn khuyên các bạn nếu như đánh margin hay là future, đánh đòn bẩy thì hãy cân nhắc thật kỹ trước khi vào lệnh và tính toán, chứ không cái đoạn sideways này nó rất là dễ để cho chúng ta bị dính bẫy ha. Bên cạnh đấy thì mình cũng sẽ phân tích cho các bạn cái BTC Dominate tí, là các bạn cũng sẽ nhìn thấy là nó có giật mấy cây thẳng đứng lên đúng không ạ. Đây thì khi Dominate tăng lên đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái thị phần của Bitcoin, cái Dominate chính là cái thị phần của Bitcoin và thị phần trên thị phần của altcoin. Thì cái mấy cây xanh này nó thể hiện cho thị phần của Bitcoin đang chiếm lại, có nghĩa là có những cái đồng coin altcoin ngày trước đó đã tăng trưởng rất là mạnh và làm cho cái Dominate này giảm xuống. Thì hiện tại thì nó đang giống như đang điều chỉnh, là cái số lượng cái thị phần của altcoin đang giảm và cái thị phần của Bitcoin vẫn đang được giữ nguyên và tăng lên. Thì điều này nó cũng chứng tỏ rằng là thị trường chúng ta đang đi vào cái chu kỳ ổn định, và có thể chúng ta sẽ có tiếp theo một cái đợt tăng tiếp theo giống như những cái tháng trước. Mình cũng sẽ phân tích cho các bạn thấy một số cái đồng đại diện về thị trường top, ví dụ như là Ethereum này. Ethereum các bạn thấy không ạ, chart nó xuống khá là sâu, hiện tại đang cũng sideways ở cái vùng này, vùng 2334. Rồi một số con như là DOT này, vùng 20 đô đấy ạ, họ chart khá là giống với lại là BIT. Rồi một số đồng khác ví dụ như là BCH đây thì nó có chart cũng khá giống BIT. Hiện tại thì các đồng top coin, đồng coin nền tảng thì đều có cái xu hướng là nến giống như là Bitcoin. Điều này thì các bạn cũng sẽ để ý là trong tất cả các chart cũ thì các bạn để thấy mỗi lần nó tụt đủ sâu, tích lũy và đi ngang đủ lâu thì nó sẽ tiếp tục bay. Vì thị trường chúng ta là thị trường dài hạn nên là quan trọng là chúng ta sẽ bắt được cái vùng đáy ở đâu, cái vùng mua như thế nào. Quan điểm mình thì đáy là một cái thứ mà thật sự rất là khó xác định. Chúng ta chỉ cần biết được là cái vùng giá đấy tốt và vùng giá đấy có thể mua được thì hãy sẵn sàng vào tiền, thế thôi. Còn nếu để bắt được những cái sợi râu như thế này để mà chắc chắn để kiếm vùng giá thật tốt như vậy thì không phải ai cũng có thể mua được, và không phải ai cũng có thể canh chart 24/7 để có thể bắt được những vùng giá rất là đẹp, đúng không ạ? Thì hiện tại thì mình thấy vùng giá này khá là ổn, nên là vẫn là lời khuyên cho anh em trong tuần tới. Có thể nó chưa tăng ngay nhưng mà đây đã là vùng giá rất là đẹp rồi. Nếu anh em còn tiền thì cân nhắc vào. Còn nếu anh em mà lỡ vào những cái vùng ở trên cao hơn, nghĩa là vùng trên cao đang bị đu đỉnh, có thể là chia 2 hoặc là bị lỗ 3%, 5%, thì hãy kiên nhẫn. Vì bây giờ các bạn cắt đi thì cũng không biết được chắc chắn nó sẽ tụt hay không, để mà mua lại giá thấp hơn. Mà còn nếu bạn mà cắt đi thì lỡ nó bay luôn thì các bạn lại tiếc nuối. Cho nên là hãy DCA. Còn nếu không có tiền DCA hãy chấp nhận chờ đợi, được không nào? Đây là lời khuyên của mình dành cho anh em trong tuần này và tuần tới, ok ha?
Cũng khuyên anh em luôn là nãy mình có chia sẻ rồi thì hãy cân nhắc một số con liên quan đến nền tảng của Solana và NFT bắt trong tháng 6 này, là ưu tiên những con đấy. Bên cạnh đấy thì các bạn cũng có thể để ý những cái con nền tảng khá là ok vì hiện tại đang tụt, ví dụ như là Mina, Scalper, Near, đó những con nền tảng rất là ok mà hiện tại giá đang đi xuống và đẹp. Ok ha, đây là cái chia sẻ và phân tích của mình trong cái tuần này. Hy vọng nó sẽ có ích cho các bạn và ổn định tâm lý các bạn hơn trong cái mùa mà giá đang giảm xấu như này. Ok ha, chúc các bạn sẽ kiếm nhiều tiền trong tuần tới. Mình là Hoàng Văn Thiện đến từ Chơi Coin Việt Nam. Nếu thấy video của mình có ích và hay thì nhớ bấm like, subscribe cho mình nhé. Cảm ơn các bạn.